Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu một hương vị đậm chất quê hương, cá linh kho lạc mang vị ngọt thanh tự nhiên, ăn kèm rau sống hoặc bông điên điển là ngon đúng điệu. Cách làm chuẩn bị nguyên liệu: cá linh 500g, chọn cá tươi, béo múp, hành lá, vài nhánh, hành tím, 1 củ, 1 đến 2 trái, gia vị, nước mắm ngon, đường, bột ngọt tùy chọn, tiêu xay, rau ăn kèm, bông điên điển, rau nhút, rau muống luộc, rau sống tùy thích. Chanh, 1 quả, dùng để pha nước chấm riêng hoặc vắt trực tiếp lên cá khi thưởng thức, tùy sở thích. Các bước thực hiện: sơ chế nguyên liệu: cá linh, rửa sạch, để ráo nước. Hành tím, bóc vỏ, băm nhỏ. Hành lá, cắt riêng phần đầu trắng, đập dập, phần lá xanh thái nhỏ. Cắt lát mỏng hoặc để nguyên trái. Cá, cho cá linh vào nồi, nêm 2 muỗng canh nước mắm ngon, 1 muỗng cà phê đường, muỗng cà phê bột ngọt, 1 ít tiêu xay, hành tím băm và đầu hành lá đã đập dập. Trộn đều cá với gia vị và ướp khoảng 15 đến 20 phút cho cá thấm. Kho cá, đặt nồi cá đã ướp lên bếp, đun lửa vừa. Khi nước trong nồi sôi, hạ nhỏ lửa, đun liu riu. Nếu muốn có thêm nước kho để chan cơm và chấm rau, bạn có thể thêm khoảng chén nước nóng vào nồi. Tiếp tục kho đến khi nước kho sánh lại, cá chín mềm. Trong quá trình kho, không dùng đũa đảo mà chỉ cần lắc nhẹ nồi để cá ngấm gia vị đều mà không bị nát. Trước khi tắt bếp, cho hành lá thái nhỏ và ớt đã cắt vào nồi, nêm nếm lại cho vừa khẩu vị. Trình bày và thưởng thức, múc cá ra đĩa, rắc thêm một chút tiêu xay lên trên để tăng thêm hương vị. Chung cá kho nóng với cơm trắng và các loại rau ăn kèm. Đặc biệt, bông điên điển chấm với nước cá kho lạc là sự kết hợp hoàn hảo, mang đến vị bùi bùi, giòn giòn hòa quyện với vị mặn ngọt của nước kho. Bạn có thể vắt thêm một vài giọt chanh vào nước kho hoặc pha nước chấm riêng để tăng thêm vị thanh mát, tùy theo sở thích. Những điều lưu ý: nên chọn cá linh còn tươi, béo tròn để thịt cá ngọt, mềm và ít xương. Không nên kho cá quá lâu vì cá linh rất nhanh chín. Việc kho quá lâu sẽ làm cá bị nát, mất đi độ ngon. Đây là món kho lạc nên vị mặn vừa phải, không quá đậm đà như các món kho tiêu hay kho tộ. Khi kho, bạn có thể cho thêm một chút dầu ăn hoặc mỡ heo phi tỏi để món ăn béo hơn và có màu đẹp mắt. Cá linh kho lạc là một món ăn dân dã, đậm chất miền Tây, đặc biệt vào mùa nước nổi. Không cầu kỳ trong cách chế biến, món ăn này tập trung làm nổi bật vị ngọt thanh, béo mềm tự nhiên của cá linh, thay vì vị mặn đậm đà như các món kho khác. Đây là món kho quốc dân của người dân vùng sông nước, thường được dùng kèm với các loại rau đồng đặc trưng như bông điên điển, rau nhút, mang đến một bữa ăn thanh đạm nhưng đầy hương vị quê hương. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã đồng hành. Hẹn gặp lại ở các video tiếp theo với thật nhiều món ăn hấp dẫn.